Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh bông lan cốc cách. Bánh hôm nay thì mình làm cùng với nho khô, thơm quá chừng thơm luôn á. Bánh bông lan với công thức này thì dễ làm nhất luôn. Cái bánh của mình nó rất là xốp luôn á. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Bánh này thì chỉ trộn bột thôi chứ không có cần phải đánh trứng, cho nên làm nhanh lắm. Ở đây mình có 2 cái trứng gà, mình sẽ cho 1 muỗng cà phê vani vô. Có vani với cái bánh đó mình nó thơm á. Cùng với 70g đường. Mình đánh cho trứng với đường này nó tan ra. Bánh này thì không có cần phải dùng máy đánh trứng, mình chỉ trộn bột với trứng thôi, cũng không có cần phải đánh bông lên nữa. Mình đánh tới khi nào mà thấy đường nó tan hết ra là được. Trong thời gian đánh trứng vậy thì cô bác anh chị mở lò nướng lên để cho lò nướng nó nóng hết. Mình mở lên khoảng chừng 10 phút 15 phút vậy cũng được. Còn bánh này thì mình làm nhanh lắm, mình chỉ trộn bột cho nên cũng nhanh. Trứng với đường nó tan ra hết rồi thì mình sẽ cho 40g bơ vô. Bơ này là bơ không muối, mình đã làm cho nó tan chảy ra gì. Cùng với 30ml sữa tươi không đường. Rồi mình đánh cho bơ với trứng này nó tan đều ra luôn. Tiếp theo thì mình sẽ cho 3g bột baking powder, mình cho vào 140g bột mì số 8. Nếu như cô bác anh chị không có bột mì số 8 thì mình làm bột mì đa dụng cũng được nha. Mình lượt cái bột này qua bên cái gây gì nè, để cho cái bột của mình nó mịn á. Mình chia ra làm 2-3 lần để mình trộn. Mình trộn lại cho nó hết cái bột khô là được. Mình dùng cái muỗng dẹp này nè, mình dép cho cái bột nó gọn lại. Cái bột của mình là hơi đặc gì nè. Ở đây mình có 80g nho khô, mình sẽ cho 1 muỗng bột mì vô. Mình trộn bột mì gì nè, tí xíu nữa cái nho của mình nó không bị chìm xuống dưới á. Mình áo đều hết miếng nho gì. Giờ thì mình sẽ cho vào trong bột. Mình chừa lại một ít tí xíu nữa mình để lên trên mặt bánh. Phần nho này là 80g á. Chừa lại một ít gì nè, để tí nữa mình để vài hột lên trên mặt bánh á. Rồi mình trộn cho nó đều lại hết. Bánh này á, ăn xa xa có miếng nho ngon lắm. Vậy thì mình cho vào trong khuôn luôn. Mình nướng bằng cái khuôn cốt cát nhỏ vậy. Mình lót mấy cái cúp giấy nến ở bên dưới vậy. Mình sẽ cho bột vô. Cho khoảng chừng 2/3 khuôn thôi. Tại vì tí xíu nữa cái bánh của mình nó còn nở lên á. Mình cho bột vào trong khuôn rồi thì mình sẽ dập cái khuôn xuống dưới bàn vài cái để cho cái mặt bánh nó vàng đều ra. Phần nho còn lại thì cô bác anh chị cho lên trên mặt bánh gì. Để vài hột lên trên mặt bánh gì. Tí nữa nướng lên nó nhìn thấy nó ngon. Cái công thức này là cái khuôn 6 cái bánh gì là vừa luôn nè. Bây giờ thì mình sẽ cho vào trong lò nướng nha. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 15 phút rồi. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Mình nướng ở nhiệt độ là 145 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 35 phút, không cần mở quạt. Cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Cái bánh mình đã nướng xong rồi, mình sẽ hé cửa lò ra, mình để cái bánh ở trong lò 2-3 phút thì mình hãy lấy ra nha. Để cho nhiệt độ trong lò nó hạ xuống bớt một chút. Rồi mấy trái nho nó nổi lên coi nè. Lần sau mình làm thì mình nhận cái nho cho nó chìm xuống một tí xíu. Cái nho này nó bự á, cho nên nó nổi lên quá chừng luôn. Nhưng mà nó cũng chín trên cái mặt bánh. Rồi nó thơm quá chừng thơm luôn á. Mình lấy cái dĩa bánh ra. Nó nổi lên rất là đẹp luôn cái bánh này nè. Wow, xốp lắm. Mình zoom cái máy gần lại cho cô bác anh chị xem nha. Cái nè. Còn nóng lắm. Mình lót cái khuôn giấy á, cho nên cái bánh mình dễ lấy ra. Đó, cái nè. Nó nhẹ tân luôn. Mình cho mấy cái bánh ra dĩa.
Ngon ghê chưa? Cái bánh nó nhẹ tăng luôn á. Gỡ ra một cái cho cô bác anh chị xem nha. Coi nè. Cái bánh của mình nó rất là đẹp luôn á. Mà nó xốp quá chừng luôn. Coi nè. Đúng nga đúng nín luôn á. Bánh này thì ngày mai mình đem vào trong công ty, mời bạn ở trong công ty. Giờ này cũng mình làm giờ này thì cũng tối rồi, cho nên nó là mình không có ăn, để ngày mai ăn luôn. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.